Chào mừng các bạn quay lại kênh của Hà. Một nhân viên FBI để phá án đã đồng ý đối mặt với một kẻ khủng bố nham hiểm. Từ đây, thân phận hai người bị tráo đổi. Anh chỉ biết trơ mắt đứng nhìn kẻ khủng bố kia ngang nhiên vào nhà, đóng gạch, đốt lò vợ con mình công khai. Bản thân anh thì trốn chui, trốn nhủi như con chuột. Đúng thật là một thanh tra khắm lọ mà. Sean Archer và con trai đang ở trên một chiếc đu quay cùng nhau. Cũng như bao nhiêu người cha khác, Archer rất yêu con mình. Ở ngọn đồi phía đối diện khu công viên trò chơi, Custer, anh hùng núp, đang chĩa mũi súng trường lạnh lẽo nhắm về phía Archer. Người đàn ông này là một tên khủng bố bị truy nã quốc tế. Biết bao sinh mạng đã bị hắn tước đoạt, thật là một kẻ nhẫn tâm. Sau khi ngắm nghía kỹ lưỡng, hắn bóp nhẹ cò súng. Viên đạn lao đi cắm vào lưng Archer. Anh ngã khỏi đu quay cùng con trai. Viên đạn xuyên qua cơ thể anh ta và găm vào đầu đứa trẻ vô tội. Người cha đau lòng bò đến bên con mình trong nước mắt. Thằng bắn tỉa thì choáng váng vì vừa lỡ tay xử đẹp một đứa trẻ. Người lớn ai lại làm thế với trẻ con bao giờ, còn gì là danh dự của một thằng khủng bố. 6 năm sau khi con trai mình ra đi, Archer ngậm ngùi chấp nhận mất mát và tiếp tục tìm kiếm Custer, kẻ đã giết con trai mình. Archer đã phát điên tìm kiếm tung tích của Custer, điều này ảnh hưởng đến cuộc sống của anh theo cách tiêu cực. Các nhân viên dưới quyền của anh ta đã cung cấp thông tin về những phát hiện mới nhất của họ, nhưng anh ta khó chịu vì họ chỉ mang về những tin cùi bắp không có giá trị. Tại một sân bay gần đó, Archer biết rằng Paul Luke, em của Custer, vừa thuê một chiếc máy bay. Biết rằng hai người bọn họ luôn đi cùng nhau, anh ta nói với văn phòng FBI để đưa một trong những đặc vụ bí mật của họ lên máy bay. Archer tập trung vào công việc đến mức không trả lời khi vợ gọi. Paul Luke và Custer là anh em sinh đôi, và Custer hiện đang đóng giả làm bộ trưởng để vào trung tâm hội nghị của thành phố. Anh ta dự định lắp ráp một quả bom có tên Sinclair ở phía sau. Đồng bọn của Custer chờ anh ta ở một sân bay gần đó. Khi Custer đến, 4 người đàn ông lên máy bay. Tại đây, nữ điệp viên xinh đẹp do Archer cài cắm đang dang rộng đôi chân đón chào họ. Cô ấy nhanh chóng bị Paul Luke hạ gục khi Archer và đồng nghiệp đuổi theo chiếc máy bay trên đường băng. Custer không tỏ vẻ ngạc nhiên, dường như hắn đã biết trước kế hoạch úp sọt của đặc vụ. Đối mặt với nhiều người đang truy đuổi mình, Custer ném nữ đặc vụ xuống đường băng và chế giễu mấy anh cảnh sát. Sau đó, hắn giết chết phi công và tự mình cầm lái chiếc máy bay. Nhưng đã quá muộn màn cho hắn. Đặc vụ Archer nhảy khỏi trực thăng và cố tình đâm nó vào máy bay đang di chuyển trên đường băng. Việc cất cánh bất khả thi. Khi máy bay đâm vào một tòa nhà, Custer cùng đồng bọn đã công khai nổ súng vào cảnh sát. Custer bỏ chạy để tự cứu lấy mạng sống của chính mình, trong khi Paul Luke bị cảnh sát bắt giữ trong cuộc chiến diễn ra sau đó. Thật là một kẻ hèn hạ, hắn đã phớt lờ mọi lời cầu cứu của em trai để bo ôm lấy mạng sống của chính mình. Dù đã trốn kỹ nhưng hắn vẫn bị kẻ thù lớn nhất của đời mình Archer tìm thấy. Một cuộc đấu súng diễn ra, kết thúc là Custer bị thổi bay về phía sau và bất tỉnh nhân sự. Archer đã dành quá nhiều thời gian cho công việc, từ lâu đã quên mất việc đóng gạch cùng vợ là một niềm vui. Vì vậy, anh phải nhanh chóng trở về nhà với vợ và con gái mình. Ngày hôm sau, các đặc vụ súng lại tìm hiểu về chiếc đĩa chứa thông tin chi tiết về nhiệm vụ tiếp theo của bọn khủng bố do Paul Luke cung cấp. Nhiệm vụ tiếp theo liên quan đến một vũ khí sinh học có thể giết hàng nghìn người. Muốn có thêm thông tin, họ phải cạy được miệng của Paul Luke, người chỉ nói chuyện với người anh trai mình. Archer đến một cơ sở y tế tư nhân cùng đồng nghiệp. Custer lúc này gần như bị hôn mê và đang được hỗ trợ sự sống tại viện. Archer rất ngạc nhiên khi thấy Custer trong tình trạng đó, và các bác sĩ đã chứng minh rằng Custer rơi vào vô thức bằng cách đưa điếu thuốc lại gần da anh ta. Họ muốn Archer lấy khuôn mặt và giả giọng nói của Custer và đến nhà tù để lấy thông tin từ người em trai của hắn. Cuộc phẫu thuật sẽ khó khăn, nhưng chắc chắn sẽ thành công. Chiều cao, màu da và màu mắt của Archer gần giống với kẻ khủng bố mà anh ghét nhất. Đúng là ghét của nào trời trao của đó. Tia laser sẽ giúp làm cho Archer hói đầu y hệt Custer. Họ sẽ sử dụng một chiếc máy có thể tạo ra mẫu gen của khuôn mặt Custer. Dù các cộng sự đã cố gắng thuyết phục Archer, nhưng Archer lại cho rằng kế hoạch này thật kinh khủng, anh bỏ đi. Về cơ quan, anh ra sức thẩm vấn bạn bè và người quen của Custer để tìm kiếm thông tin. Archer gặp bạn gái của Custer, Sasha, nhưng cô ấy đã không gặp hắn 2 năm nay. Đến cả người anh trai của cô ta, kẻ có mối quan hệ làm ăn với Custer cũng không khai thác được gì. Bí quá hóa liều, Archer sau đó quyết định phẫu thuật. Anh muốn nói chuyện với vợ con mình trước khi thực hiện kế hoạch, nhưng các đồng nghiệp đã ngăn anh lại. Đây là kế hoạch tuyệt mật, sẽ không thành công nếu có quá nhiều người biết đến. Cuối cùng, Archer đã đồng ý thực hiện nhiệm vụ. Ngay cả gia đình của Custer cũng không được thông báo về nhiệm vụ. Archer âm thầm nói lời từ biệt với gia đình trước khi bước vào phòng mổ, trong đó khuôn mặt của kẻ khủng bố đã được gắn vào cơ mặt của đặc vụ cao cấp Archer. Hoàn thành cuộc phẫu thuật, dù đã chuẩn bị trước, nhưng tinh thần của Archer vẫn căng thẳng khi nhìn thấy kẻ thù lớn nhất của đời mình đang đứng trước mặt. Anh điên cuồng đập mạnh vào gương. Đồng nghiệp đã nhanh chóng giúp anh ấy lấy lại bình tĩnh. Vài ngày sau, Custer nằm trên giường bệnh bên cạnh Archer với cái đầu được quấn băng hoàn toàn. Giờ đây, hắn chỉ còn mỗi lớp cơ đỏ ngầu trên mặt. Archer được đưa một con chip siêu nhỏ vào thanh quản để thay đổi giọng nói, và được đưa đến nhà tù Erewhon. Vì 6 ngày nữa là đến ngày quả bom mà bọn khủng bố cài sẵn sẽ phát nổ. Archer cần phải có thông tin càng sớm càng tốt.
Các lính canh đã sử dụng từ tính để theo dõi vị trí của Archer và sau đó đặt chân anh vào đuôi ủng đó sau khi đưa anh vào căng tin. Ngay khi vào đó, Archer bị tấn công bởi một tù nhân. Người này rất tức giận vì Custer đã đóng gạch cùng vợ và em gái của anh ta cùng một lúc. Lúc này, tại cơ sở y tế, Custer sau thời gian hôn mê đã tỉnh dậy. Hắn nỗ lực đứng lên và phát hiện ra toàn bộ khuôn mặt của mình đã bị lấy đi. Dù đang đớn đến tuột cả quần, hắn vẫn bình tĩnh dùng quyền trợ giúp của mình bằng cách gọi điện cho đồng bọn đến ứng cứu. Bọn chúng uy hiếp các bác sĩ và biết rằng cuộc phẫu thuật kia có thể được tiến hành một lần nữa. Bên trong nhà tù, Archer đã thành công lấy được niềm tin từ em trai của Custer và khai thác được thông tin quan trọng về quả bom. Đột nhiên cánh cửa nhà tù mở ra, Archer kinh hoàng khi thấy chính mình đang đứng ngay ở cửa. Mày lấy nhầm đồ của tao rồi. Vì thế tao sẽ sử dụng danh tính của mày và sống cuộc đời của mày. Thì ra, tên tội phạm thông minh này đã hủy toàn bộ chứng cứ, giấy tờ liên quan đến nhiệm vụ lần này. Những người tham gia đều bị thủ tiêu. Archer sẽ mắc kẹt trong hình hài này mãi mãi, vì không ai có thể chứng minh được danh tính thực sự của anh ta. Archer điên cuồng lao vào choảng nhau với Custer, trước khi lính canh lao vào ngăn anh lại. Custer về nhà và bắt đầu nhìn ngó vợ của thanh tra số nhỏ. Đọc nhật ký của bà vợ, hắn biết được cả hai từ lâu không đóng gạch, đốt lò gì cả. Bà vợ buồn ủ ê không biết làm gì đành ngồi viết những dòng than trách bên trong nhật ký. Thấy ba mình hôm nay hút thuốc, lại còn láo lên địa 2 quả dưa hấu của mình. Cô con gái đuổi khéo ông già mất nết ra ngoài. Custer nảy ra một kế hoạch. Hắn đến nhà tù, gặp riêng em trai mình. Khi không có máy quay xung quanh, hắn nói rõ thân phận thật sự cho cậu ta biết. Sau đó yêu cầu cậu em khai hết mọi kế hoạch liên quan đến vụ nổ và phải đổ hết tội lỗi lên người anh của mình. Custer đã lên kế hoạch nói với mọi người rằng anh đã cứu sống cả thành phố bằng cách tìm ra chất nổ. Lúc này, vụ nổ không phải là mối quan tâm lớn nhất của hắn ta. Hắn chỉ muốn biến cuộc sống của Archer thành địa ngục. Đúng như kế hoạch, Custer cùng một đội phá bom nhanh chóng đến trung tâm hội nghị, nơi chứa chất nổ sau một ổ khóa. Trong những phút cuối cùng trước khi phát nổ, các phương tiện truyền thông ca ngợi Custer đã đưa chốt vào quả bom vào giây cuối cùng, ngăn chặn vụ nổ. Custer đã được vinh danh trên các phương tiện truyền thông và tin tức về sự kiện ấn tượng này nhanh chóng lan truyền khắp nơi. Ở trong tù, Archer cảm thấy rằng mình không thể làm gì để cứu vãn danh tiếng của chính mình, vì vậy anh ta quyết định cố gắng trốn thoát khỏi nhà tù. Nhờ sự giúp sức của một người bạn tù, Archer đã thành công thoát ra bên ngoài. Thì ra nhà tù chính là một giàn khoan dầu trên đại dương. Không còn sự lựa chọn nào khác, Archer quyết định nhảy khỏi giàn khoan xuống nước trước khi nhận ra rằng có một chiếc trực thăng đang đến gần. Thoát chết quay trở lại đất liền. Archer gọi cho vợ nhưng cô ấy không nhận ra anh. Anh đến gặp những người bạn cũ của Custer. Họ chào đón anh và không hề nghi ngờ gì Archer. Tại đây, anh phát hiện ra rằng Sasha và Custer có một người con trai, người mà Custer chưa bao giờ thừa nhận. Nhìn thấy cậu bé, anh như thấy lại người con trai đã mất của mình. Một lúc sau đó gọi cho Custer để nói cho anh ta biết chuyện gì đã xảy ra ở nhà tù. Custer cử một đội đặc nhiệm đến chỗ của Archer. Tại đây, trong khói lửa và những làn đạn, Custer lộ rõ bản chất tàn nhẫn của mình. Anh không quan tâm gì đến an toàn của Sasha và con trai, trong khi Archer lại cố gắng bảo vệ cho họ. Kết thúc cuộc đấu súng, em trai của Custer bị một nhân viên FBI bắn chết. Hắn ta đã khóc rất nhiều trước cái chết của Paul lúc. Sáng hôm sau, Custer trở lại văn phòng của mình, thất thần trước cái chết của em trai. Cấp trên đến để chỉ trích anh ta vì đã gây ra rất nhiều cái chết vô cớ ngày hôm qua. Custer tiết lộ thân phận thật sự của mình và tiễn ông sếp lóng mồm bay màu trong một nốt nhạc. Anh ta vừa chết vì một cơn đau tim. Lúc này, Archer cũng đột nhập vào nhà riêng của mình để gặp vợ. Archer sau đó đã tiết lộ cho vợ mình tất cả những gì đã xảy ra trong thời gian qua, nhưng cô ấy không tin. Sau đó anh ta đề nghị cô kiểm tra nhóm máu của Custer. Đêm đó, cô vợ lấy một ít máu Custer ở nhà, đến bệnh viện, nơi cô phát hiện ra rằng Archer đang nói sự thật. Lúc này, Custer đã bắt đầu nghi ngờ vợ của Archer đã biết thân thế của mình. Ngày hôm sau, Sasha và Archer đến đám tang của ông sếp FBI vừa mới mất. Tại đây, Custer đã bắt giữ vợ con của Archer làm con tin. Sasha đưa cho Archer một khẩu súng để giúp anh ta trả thù cho cái chết của anh trai cô. Một cuộc đấu súng xảy ra sau đó, Sasha đã chết trong cuộc đụng độ này. Sau những cuộc rượt đuổi và hành động ly kỳ, Archer đã giết Custer bằng một khẩu súng giáo. Trong giây phút cuối cùng của cuộc đời, hắn cũng không từ bỏ cơ hội để làm khổ ngài thanh tra. Custer đã tự mình phá hủy gương mặt của Archer. Cuối phim, nhờ sự trợ giúp của cô vợ, Archer đã thử ADN để chứng minh thân phận thật của mình. Anh được các bác sĩ thẩm mỹ phẫu thuật để dần lấy lại đường nét khuôn mặt cũ, thứ mà tên khủng bố đã phá hủy ngay trước khi chết. Archer quyết định nhận nuôi con trai của Sasha và coi cậu như con ruột của mình. Chúc cả nhà xem phim vui vẻ. Hà không bình luận thêm gì ở đây nữa. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.